cao tốt, một cầu thủ có chiều cao tới 2 mét. Tầm bật nhảy của dàn Numuki để tới 3m40. Và xử lý quá tốt của Ngọc Thuần. Điểm số thứ 16 trong set đấu thứ hai, và đây sẽ là khoảng thời gian lưu ý kỹ thuật lần thứ hai trong set đấu này.